Anh em có bao giờ tự hỏi tại sao cùng một món đồ, cùng một hệ phái mà lực chiến của mình lại thua đứa bạn cả cây số chưa? Hay cay đắng hơn là PvE thì quái nó vả cho không trượt phát nào, còn PvP thì bốc hơi chỉ sau một combo. Hello anh em và chào mừng đã quay trở lại với kênh của tôi. Trong video ngày hôm nay, tôi sẽ dốc hết toàn bộ bí kíp gia truyền để hướng dẫn anh em cách build trang bị, ép thuộc tính chuẩn không cần chỉnh, max pin từng dòng cho hệ phái của mình trong Que Win Mix. Cam đoan với anh em, xem xong video này, vũ khí của anh em sẽ lột xác hoàn toàn, sở hữu những dòng thuộc tính vàng max chỉ số, mạnh đến mức chung cuối bay màu trong vài nốt nhạc. Anh em đã sẵn sàng để phá đảo thế giới ảo chưa? Giờ thì bắt đầu thôi nào. Ok, vũ khí xịn thì ai cũng mê rồi, nhưng khoan, từ từ đã. Muốn xây nhà thì phải có gạch, muốn đập đồ thì phải có phôi, đúng không anh em? Nhất là với anh em tân thủ, tôi biết chắc nhiều ông đang trong tình trạng kho rỗng tuếch, nhìn người ta cường hóa mà thèm nhỏ dãi. Vậy câu hỏi đặt ra là, đâu là mỏ farm nguyên liệu xịn sò, nhanh gọn lẹ nhất cho newbie? Đây, cách mà tôi vẫn cày cuốc mỗi ngày đây. Anh em mở ngay bản đồ lên, tìm cho tôi cái chế độ tổ đội càng quét kẻ địch và cứ thế và giả thôi. Cách này nó hiệu quả tới mức nào ư? Tôi nói thật nha, phần thưởng trong rương nó phải gọi là ngập mặt. Từ trang bị, đá nâng cấp, vật phẩm hiếm cho đến cả vỏ sò cực phẩm. Ông nào mà nhân phẩm tốt, khui rương phó bản còn có cơ hội rớt ra cả trang bị vang với dòng thuộc tính gợi ý sẵn trong môn phái luôn. Non chưa? Nhưng mà này, đây mới là cái ăn tiền nhất của chế độ này. Nó hoàn toàn không phân biệt level. Tức là sao? Tức là anh em level 50 hoàn toàn có thể co-op với các thánh gánh tạ level 100. Lúc đấy á, việc của anh em chỉ là chạy sắp mặt để lụm đồ thôi, chứ chẳng cần đánh đấm gì sớt. Đây, anh em nhìn trong video là thấy tôi chạy theo nhặt đồ mà còn không kịp thở luôn này. Tùy vào cấp độ thế giới của anh em, ví dụ như tôi cấp 100 được 600 điểm, mỗi lần mở rương tốn 20 điểm. Tính xương, một ngày anh em quẩy được 30 trận. 30 trận đó anh em nghĩ xem sẽ lượm được bao nhiêu là đồ. Quá hời cho một cuộc tình phải không nào? Rồi, sau 30 hiệp càng quét mệt nghỉ, giờ là tiết mục anh em mong chờ nhất, show hàng. Voilà, anh em thấy không, nguyên liệu nâng cấp nó gọi là bao la bát ngát. Nhưng mà, nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay chính là mấy em lấp lánh này đây. Bọn nó tên trong game thì mỹ miều lắm, là đá diệu âm. Nhưng mà thôi, anh em mình cứ gọi nó là vỏ sò cho nó dân dã. Nhìn y chang luôn, đúng không anh em? Mấy cái vỏ sò này chính là linh hồn để ép dòng thuộc tính cho trang bị đấy. Nó có 3 cấp độ sang xịn mịn, sò tím là hàng phổ thông, sò vàng là hàng cao cấp và sò cực phẩm. Em này chính là chìa khóa để anh em có thể nâng max pin chỉ số dòng vàng của trang bị, VIP nhất quả đắt. Ủa, vậy ngoài đi càng quét phó bản ra thì còn cách nào kiếm sò nữa không? Có chứ, đây là cách thứ hai, phân giải đồ. Tất cả những trang bị cùi bắp mà anh em farm được, đừng vứt đi nha. Cứ vào một phân giải, chọn hết đống đồ rác đó và cho bay màu. Anh em không chỉ được hoàn lại một mớ đá nâng cấp vũ khí đâu, mà thỉnh thoảng một vài vũ khí nhân phẩm tốt còn rớt ra cả vỏ sò, thậm chí là sò cực phẩm luôn. Sò cực phẩm là hàng độc quyền. Anh em chỉ có thể kiếm được qua hai cách tôi vừa chỉ, đi phó bản tổ đội và phân giải đồ may mắn. Hoàn toàn không thể mua trong shop, cày cuốc mới có, nhớ nha. À, mà nhắc tới shop mới nhớ. Ngày xưa, lúc mới chơi, tôi không biết, cứ nghĩ sò vàng là hiếm lắm. Thế là tôi đã nướng không biết bao nhiêu tiền vào shop để mua cái này. Nghĩ lại mà thấy mình gà gì đâu á. Cho nên anh em xem video này rồi á, thì tỉnh táo lên nhá. Cứ chăm chỉ đi farm theo cách tôi chỉ. Tôi đảm bảo sò vàng nó rớt ra cả đống luôn, dùng không hết luôn. Tội gì phải mua cho tốn tiền, phải không nào? Ok, lượm lặt xong rồi, giờ đến tiết mục đốt tiền. Vậy trong cái shop bao la bát ngát này, đâu là thứ duy nhất đáng để anh em xuống tiền? Đây, chính nó, cái hộp trang bị vàng này đây. Cứ dồn tiền vào đây cho tôi. Hộp này không chỉ chắc chắn rớt ra đồ vàng mà còn cho anh em tự chọn món mình cần theo môn phái luôn. Trời, giờ đến màn kiểm tra nhân phẩm. Chọn cái vũ khí mình đang thiếu, mở nó ra và cầu nguyện. Khoan, trước khi anh em vội vui mừng vì có đồ vàng, hãy nhớ kỹ hai nguyên tắc vàng sau đây. Thiếu một trong hai, món đồ đó chỉ là đồ bỏ đi. Nguyên tắc số 1, dòng thuộc tính phải là màu vàng. Anh em nhìn vào đây, dòng này có 3 màu, xanh lá, tím và vàng. Vàng là cấp cao nhất, bá đạo nhất. Nếu mở ra dòng tím hay xanh, bỏ qua, ta chỉ đi tìm chân ngái màu vàng mà thôi. Nguyên tắc số 2, quan trọng hơn, dòng vàng đó phải có cái nhãn gợi ý môn phái. Anh em thấy cái nhãn nhỏ nhỏ xinh xinh này không? Đây mới là thứ quyết định món vũ khí của anh em là thần binh hay là đồ bỏ. Để tôi giải thích cho dễ hiểu. Tôi chơi hệ hoành đao, tôi cần dòng thuộc tính buff cho hoành đao. Nhưng mà game nó oái âm lắm. Nó có thể cho tôi một món đồ hoành đao có dòng vàng, chỉ số rất cao, nhưng cái dòng đó lại đi buff cho hệ cửu kiếm. Thế thì có khác gì râu ông nọ cắm cầm bà kia không? Dòng đó hoàn toàn vô dụng với tôi. Đây, anh em thấy độ thâm của con game này chưa? Cày bột mặt đa đồ vàng, xong lại còn phải đi săn đúng cái dòng vàng có cái nhãn của phái mình nữa. Oh my god. Vậy nên chốt lại cái này cho anh em dễ nhớ. Vũ khí có dòng vàng cộng nhãn gợi ý môn phái thì on in, đập đồ nâng cấp tới bến cho tôi. Vũ khí có dòng tím cộng nhãn gợi ý môn phái thì dùng tạm, chỉ số nó có thể cao hơn đồ cũ,
nhưng tuyệt đối không nâng cấp một tí nào hết, tốn tài nguyên mà chẳng mạnh gì mấy. Đây, như trong video phải gọi là nhân phẩm ngời ngời, dòng vàng lại có nhãn gợi ý, đây chính là chứng mệnh thiên tử, tôi sẽ dùng hết tài nguyên để nâng cấp em nó. Thử phát nổi xem sao nào. Dòng tím nhưng được cái có nhãn gợi ý. Ok, em này chỉ số cũng tạm ổn, mình sẽ đeo tạm để chữa cháy, nhưng chắc chắn là không nâng cấp em này. Tất cả những gì chúng ta chuẩn bị từ đầu video đến giờ là để phục vụ cho khoảnh khắc này, thời khắc định đoạt thần binh hay là phế phẩm đã đến. Nhấn nâng cấp, chọn đá và đừng nóng vội nhấn nút space. Anh em mà nhấn một phát, dòng thuộc tính thứ hai nó sẽ quay xổ số ra một dòng bất kỳ, coi như công sức vàng ngọc săn được dòng số 1 của anh em đổ sông đổ bể. Đây chính là lúc những em vỏ sò của chúng ta lên tiếng. Nghe kỹ này, dùng sò tím, nó sẽ ra 100% dòng tím, hàng cho dân chơi hệ tạm bợ. Next, chúng ta đang build vũ khí mạnh nhất, không có chỗ cho sự nửa vời. Vậy dùng sò vàng, nó sẽ ra 100% dòng vàng. Nghe ngon đấy, nhưng đừng, đây là cái bẫy ngọt ngào nhất game này. Tại sao ư? Vì nó chỉ đảm bảo ra dòng vàng, chứ nó không đảm bảo chỉ số của dòng đó là cao nhất. Nó có thể ra 12, 20, một con số ngẫu nhiên nào đó, khiến vũ khí của anh em mãi mãi không thể đạt đỉnh công lực. Và đây, trùm cuối của chúng ta, sò cực phẩm, chỉ có nó mới là chân ái. Vì sao? Vì nó cho anh em một cú combo 2 trong 1. Chắc chắn 100% ra dòng thuộc tính màu vàng. Chắc chắn 100% cho ra chỉ số maximum của dòng đó. Anh em nhìn kỹ cái thanh gian này nha. Diệt, full 100%, max spin, đỉnh của chóp. Thấy sự khác biệt chưa? Cái dòng số 1 của tôi này, thanh vàng nó chỉ đầy khoảng 90 đến 95%, chỉ số là cộng 46.6, còn cái dòng số 2 vừa đập bằng sò cực phẩm, thanh vàng lắp đầy 100%, đây mới chính là sức mạnh tuyệt đối. Dạ, là trời, lại còn ra cả nhãn gợi ý nữa kìa. Nhận phẩm hôm nay đúng là không đùa được đâu nha. Ok, vậy nếu lỡ tay hoặc do quá đen, một trong các dòng sầu không ra nhãn gợi ý thì sao? Phải đập lại từ đầu à? Không cần, game nó vẫn cho chúng ta một cú thua thần thánh. Sau khi anh em nâng đắp hết cả 5 dòng, game sẽ cho phép anh em sửa lại đúng một dòng bị lỗi. Cách làm cực đơn giản, bấm vào dòng lỗi, chọn đúng môn phái của mình. Tôi hành đao thì chọn hoành đao. Lúc này anh em sẽ cần 2 thứ, một viên đá tẩy dòng, mua trong shop nếu thiếu, và quan trọng nhất là một vỏ sò cực phẩm nữa. Và điều tuyệt vời là gì? Pha cú net này chắc chắn 100% sẽ ra dòng có nhãn môn phái và max chỉ số. Cho nên, nếu không có sò cực phẩm trong tay thì đừng dại mà tẩy dòng nha, cứ đi farm tiếp đi. Rồi, giờ thì quay lại thực tại, mới xong dòng số 2 thôi. Ta lại tiếp tục hành trình đi tìm nhân phẩm với dòng số 3 đâu. Cứ làm y chang như vậy, chọn đá nâng cấp. Việc ra được cái nhãn gợi ý này 100% là nhân phẩm, là cơ chế của game. Không có một bí quyết hay thuật toán tâm linh nào ở đây hết, hoàn toàn là do hung bạ độ thôi nha. Nếu anh em nâng dòng thứ 2, shit, không có nhãn, liên tiếp dòng thứ 3, vẫn shit, thì dừng lại, đừng cố đắm ăn xôi, đừng nâng tiếp nữa. Vì anh em chỉ đang ném những vỏ sò cực phẩm quý giá qua cửa sổ mà thôi. Chấp nhận mình quá đen, đi tìm một vũ khí khác ngon hơn và up lại từ đầu. Tóm gọn thế này cho anh em dễ hiểu, anh em có thể lệch một dòng thuộc tính, nhưng nếu trong quá trình up anh em lệch 2 dòng trở lên thì dừng việc nâng cấp vũ khí đó lại, hãy dùng nó tạm một thời gian ngắn, sau đó tìm vũ khí khác và nâng cấp lại từ đầu. Một vũ khí ngon là ngay từ dòng đầu tiên đã phải có chỉ số gần max 100% như của tôi này, chứ dòng một vàng có nhãn mà chỉ số cộng có 10, 20 thì chán phèo, không đáng để đầu tư. Tuy nhiên, vẫn có một canh bạc. Một canh bạc chỉ dành cho những anh em tay to và tin vào nhân phẩm của mình. Đó là khi anh em có một vũ khí dòng một vàng, có nhãn nhưng chỉ số thấp, anh em vẫn có thể đập nó với điều kiện cả 4 dòng tiếp theo, 2, 3, 4, 5 bắt buộc phải ra nhãn gợi ý. Nếu anh em thành công trong chuỗi may mắn không tưởng đó, anh em sẽ dùng quyền cứu thua duy nhất của mình để tẩy lại dòng số 1, ép nó lên max chỉ số, và kết quả anh em sẽ tạo ra một con quái vật. 5 dòng thuộc tính vàng, full nhãn, max 100% chỉ số, một vũ khí mạnh nhất server trong cấp độ đó. Nhưng mà anh em nghĩ xem, để may mắn hoán hình 4 lần liên tiếp thì thôi cạn lời luôn thật sự. Thơm thế nhờ, lần thứ 3 rồi đấy. Ôi, còn được tặng một vỏ số cực phẩm nữa kìa. Game lỗi hay gì thế này đây? Lần đập thứ 3 của tôi nó phải gọi là đi vào lòng đất luôn anh em ạ. Toan rồi ông giáo ạ, nhân phẩm đã hết hạn sử dụng rồi anh em ơi. Hack game 3 lần liên tiếp như thế là đủ rồi. Phải chừa lại một ít may mắn cho anh em vớt vát nữa chứ. Tôi mà hút trọn cả server thì còn gì là game nữa đúng không? Anh em tẩy dòng thứ 5 này để có được 100% sức mạnh 5 dòng. Thật ra thì chưa tới 100% sức mạnh 5 dòng đâu, vì dòng thuộc tính thứ nhất của mình chỉ có chỉ số đạt 90% mà. Và cửa ải cuối cùng, đây chính là chốt chặn mà game dành cho chúng ta, dòng thuộc tính số 6 và số 7. Ở hai dòng cuối này, anh em sẽ bước vào một cuộc chơi hoàn toàn khác. Anh em có thể tẩy dòng hàng trăm lần, không giới hạn, nhưng có một cú lừa cực lớn ở đây. Vỏ sò cực phẩm, vô dụng ở hai dòng này. Đúng vậy, anh em không nghe nhầm đâu. Anh em không thể ép nó max 100% chỉ số được. Tất cả chỉ có thể trông chờ vào may mắn quay sổ số mà thôi. Đây chính là cái hố sâu không đáy để nhà phát hành hút máu tài nguyên của anh em đấy.
Như anh em thấy trên video tôi đã dùng sạch số nguyên liệu mình có mà vẫn không ra nổi một dòng vàng nào cả. Chỉ được một dòng tím chỉ số thấp lè tè. Giờ thì sao? Giờ thì lại quay lại kiếp nông dân cày cuốc farm đồ để mua nguyên liệu về đây đốt điếp thôi. Anh em cứ tưởng tượng hai dòng cuối này là một cặp song sinh. Anh em cứ tẩy, cứ đập, thấy đứa nào đẹp trai hơn, chỉ số tốt hơn thì giữ lại làm dòng chính thức thứ 6 của vũ khí của mình. Cho nên, nếu anh em thấy người bạn nào đó khoe vũ khí của họ, anh em chỉ nên nhìn vào đúng hai dòng đó là dòng thứ nhất và dòng số 6. Nếu ai mà có dòng chỉ số màu vàng, có nhãn gợi ý, có chỉ số max 100% sức mạnh của dòng đó, thì người chơi đó thuộc hệ cày cuốc khủng khiếp nhất của game, hoặc là người may mắn nhất game. Và chúng ta đâu có duy nhất một món vũ khí đâu anh em. Anh em phải nhớ là chúng ta có 4 món vũ khí công và 4 món vũ khí phòng thủ, 2 món hỗ trợ. Ok, và đó là toàn bộ quá trình để tạo ra một món thần binh lợi khí tông que Winmix. Anh em hãy áp dụng quy trình y chang như thế này cho tất cả các trang bị tiếp theo, từ vũ khí phụ cho tới giáp trự, quần áo, vân vân. Và tôi đảm bảo với anh em, thành quả sẽ cực kỳ xứng đáng. Khi anh em đã max spin bộ trang bị phòng thủ, mấy con boss cuối trong phổ bản nó cào anh em như gãi ngửa thôi. Còn khi anh em đã sở hữu trọn bộ 4 món vũ khí tấn công max spin như thế này, thì xin chúc mừng, anh em sẽ mặc định trở thành cỗ máy gây sát thương, là chiến thần trong mọi đội hình co-op. Không có ai trong team có thể vượt qua lượng đam của anh em được. Kết hợp thêm với việc nâng cấp kỹ thuật giang hồ lên max cấp độ nữa, anh em chính là người gánh team, hàng thật, giá thật 100%. Hy vọng rằng video ngày hôm nay đã giúp anh em hiểu rõ hơn về con đường đau khổ nhưng vinh quang này. Nếu thấy video hữu ích, đừng quên tặng cho tôi một like và một đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bí kíp tiếp theo nha. Anh em có câu hỏi nào hay đã đập ra được món đồ thân thánh nào chưa? Hãy khoe ngay ở phần bình luận nha. Cảm ơn anh em đã theo dõi. Hẹn gặp lại trong những video lần tới. Bye bye!